tên cành đã tươi. Tết năm nay bé thêm một tuổi. Chúc cho ông bà thật khỏe rồi nha. Chúc ba mẹ thật khỏe nhiều nhiều. Nhưng bé lo lợi, bé vẫn thích lì xì. Bé lo lợi, bé vẫn thích lì xì. Anh hát tiếp đi để em nam múa kìa. Thôi Nhi ơi, không có cho em ăn nữa. Có ba mẹ đây mới được cho ăn nghe chưa? Không có mẹ đây là không được, còn lõm bị hóng quá. Bé đoạn này ba nói chuyện với bé, vậy bé mới quên bài luôn rồi. Nào ơi, con đi đâu á? Vai. Mua cái váy này thà mua một là màu trắng, hai là màu xanh đó.